Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Một tuần trước khi tận thế ập đế, tôi dứt khoát chặn liên lạc với cha mẹ thiên vị. Rút sạch tiền tiết kiệm, dù hội bạn thân tích trữ nhu yếu phẩm, chuyển vào biệt thự trên đỉnh núi của anh ấy. Nâng cao tường bao, kéo dây thép gai và điện lưới, ba mặt đều là núi, còn có một trang trại nhỏ. Thứ hai, tư, 6 giết gà mổ dê. Thứ ba, chế biến nội tạng, 7 hái rau củ, nấu lẩu cay. Chủ nhật còn có thể lên núi sau câu cá nấu canh. Nhìn cha và anh tôi trong một cuộc táo thối mà tranh nhau không ngừng. Tôi chụp ảnh bát bún ốc nóng hổi, gửi cho mẹ tôi. Táo thối thì không ăn được đâu, không tốt cho sức khỏe đâu. Tiền là cha mẹ dành để cứu anh trai, đẩy tôi ra ngoài cửa để thu hút sự chú ý của lũ thây ma. Chỉ trong 1 phút ngắn ngủi, tôi đã bị chúng cắn sạch không còn gì. Nỗi đau bị xé rách từng mảng thịt ấy, tôi không bao giờ quên. May mắn thay, tôi được tái sinh trở lại 1 tuần trước khi bùng phát thây ma. Hôm đó, mẹ tôi trộm tiền của tôi để mua nhà cho anh trai. Vì vậy, tôi và bà đã xảy ra tranh cãi. Khóc cái gì mà khóc, chẳng phải chỉ lấy tiền tiết kiệm của con mua nhà cho anh con thôi sao? Dù sao con là bác sĩ, lương cao mà, cố tiết kiệm thêm 2 năm nữa là được rồi. Cảnh tượng này, những lời nói này, so với sự tức giận và phẫn uất ở kiếp trước, lần này tôi bình tĩnh hơn rất nhiều. Ân tình tôi đã trả cho các người một lần rồi, coi như trả hết ân dưỡng dục hơn 20 năm. Từ nay chúng ta không còn nợ nhau nữa. Tôi lời giải thích, đứng dậy rồi bỏ đi, để lại sau lưng tiếng mẹ tôi mắt trợn trắng mà chửi rủa. Đồ con gái chết tiệt, chẳng phải chỉ tiêu chút tiền của mày thôi sao? Sao lại nhắc đến mạng sống? Trong tiếng gió lạnh rít gào, tôi lau mặt mình. Tận thế sắp đế, tôi cũng không còn tâm trí đắm chìm trong đau khổ. Trải qua cảnh thiếu nước, đói lương thực ở kiếp trước, tôi rất rõ tầm quan trọng của việc tích trữ nhu yếu phẩm. Tuy nhiên, tôi lại đối mặt với một khó khăn lớn, không có tia. Tiền của tôi đã bị mẹ trộm mất, dùng để mua nhà cho anh trai. Nếu họ không có tình, đừng trách tôi bất nghĩa. Tôi lén trở về nhà, lấy trộm thẻ ngân hàng mẹ tôi giấu dưới gầm giường, mật khẩu rất dễ đoán. Chính là ngày sinh của anh trai tôi. Mẹ tôi đã trộm của tôi 10 vạn để mua nhà cho anh. Tôi cũng chuyển lại 10 vạn vào tài khoản của tôi. Vừa nhận được tia, mẹ tôi gọi điện đến, đồ con nhỏ chết tiệt. Lá gan mày lớn rồi, mày dám đụng vào số tiền tao dành làm của hồi môn cho anh mày. Tao nói cho mày biết, lập tức chuyển lại đây cho tao. Nếu không thì tin không, tao sẽ báo cảnh sát tố cáo mày ăn trộm, để mày ngồi tù. Giọng nói giận dữ của bà ta vang lên chói tai. Tôi theo phản xạ đưa điện thoại ra xa khỏi tai. Đợi một chút mới thản nhiên nói, tùy anh. Bà dám báo cảnh sát, tôi cũng sẽ nói chuyện bà trộm tiền của tôi. Muốn ngồi tù thì chúng ta cùng nhau, không cô đơn. Rồi tôi trực tiếp cúp máy, tiện thể chặn số của bà ta. Cả người cha vô dụng của tôi và người anh trai ăn bám cũng bị chặn luôn. Làm xong tất cả, tôi nhanh chóng cầm điện thoại lên, vay nóng 30.000 từ các nền tảng vay tiền. Nhưng số tiền này để mua nhu yếu phẩm vẫn còn xa mới đủ. Vì vậy, tôi gọi cho người bạn thân giàu có của tôi, bạn thân Thẩm Nặc. 3 năm trước, bố mẹ cô ấy gặp tai nạn máy bay khi du lịch. Cô ấy trở thành trẻ mồ côi, thừa kế một khoản tài sản lớn. Chúng tôi lớn lên cùng nhau, là bạn thân nhất của nhau. Thật tốt khi được gặp lại cậu còn sống. Thẩm Nặc bước xuống xe, đột nhiên ôm lấy tôi và nghẹn ngào. Tôi sững người, cúi đầu đối diện ánh mắt xúc động của bạn thân. Tôi biết bạn thân tôi cũng tái sinh như tôi. Kiếp này, chúng tôi hứa sẽ cùng nhau sống tốt. Tôi và bạn thân điều chỉnh lại tâm trạng, quyết định chuyển vào biệt thự giữa sườn núi mà bố mẹ cô ấy để lại. Biệt thự đó 3 mặt giáp núi, thường ngày rất ít người qua lại. Dưới thời tận thế, đây chắc chắn là nơi ẩn náu tốt. Nghĩ đến đây, chúng tôi lập tức đi chợ đầu mối tích trữ hàng hóa. Nơi đó có số lượng lớn, không gây ra phiền toái không cần thiết. Tiền sẽ mất giá nhanh chóng. Cúp nước, cúp điện, thiếu thốn quần áo và thực phẩm. Thuốc men thì khỏi phải bàn. Kiếp này nhất định phải tích trữ 3 xe tải. Nước khoáng cũng phải tích trữ. Còn điện thì sao? Biệt thự nhà Thẩm Nặc trước đó đã lắp pin mặt trời. Nhưng để phòng ngừa, chúng tôi vẫn mua thêm 2 máy phát điện để tiết kiệm điện. Tôi còn đặc biệt mua 5 bình gaxi lớn, dùng để xào nấu ăn rất tiện. Thuốc thiết yếu cũng không thể thiếu. Nước khử trùng là điều bắt buộc. Tất nhiên rồi, gạo, dầu ăn và các loại gia vị không thể thiếu. 100 thùng bún ốc cho chị đây. Thẩm Nặc liếc nhìn kế hoạch của tôi, thản nhiên lên tiếng, bùng phát xác sống. Tôi và bạn thân không định chiến đấu, chỉ muốn sống sót. Nhưng món ăn và kích thích vị giác này là không thể thiếu. Nghĩ tới đây, tôi quyết định thêm vào danh sách bún gạo, lẩu cay kiểu Đông Bắc, tôm càng cay thần kỳ để xem phim, chân gà không xương vị chanh, món yêu thích của bạn thân, và không thể thiếu nước ngọt giải khát cho dân lười. Tất cả đều lấy 100 thùng. Lạp xưởng và thịt xông khói yêu thích của tôi lấy 500 cân. Thịt gà, vịt, cả đóng gói chân không 100 thùng. Mì ăn liền đủ vị trong thùng, mỗi loại 100 thùng. Giấy vệ sinh 300 thùng. Băng vệ sinh 100 thùng.
khăn ướt rửa mặt 100 thùng, dầu gội, sữa tắm, kem đánh răng, bàn chải đánh răng, mỗi thứ 5-10 bộ. Tới khu chợ, tôi đưa danh sách cho quản lý siêu thị, bảo anh ta dựa theo danh sách mà chất lên xe. Sau đó tôi và bạn thân chia nhau hành động. Cậu ấy đi mua rau và trái cây, tôi thì đi mua thuốc và vũ khí. Khi tôi quay lại, bạn thân ôm một chú lợn con đang chỉ huy công nhân chất hàng lên xe. Tôi quay đầu nhìn, cải thảo, hành tây, bí đỏ, bí xanh, bí ngô, khoai tây đã chất đầy một xe tải. Trên chiếc xe tải khác, táo, lê và lựu dễ bảo quản, hãn, bưởi cũng đã nhét đầy hơn một nửa. Nhìn đống hàng hóa đa dạng này, tôi trố mắt há hốc mồm. Thẩm Nặc lại tự hào chỉ vào chiếc xe tải khác, đắc ý khoe với tôi, mới chỉ là bắt đầu thôi. Nhìn đây, đây là kho đồ ăn vặt mà tôi đã chuẩn bị cho cậu. Tôi nhìn thấy nào là khoai tây chiên, cổ vịt quay, bánh quy Oreo và bánh mì phô mai, hạnh nhân, hạt dưa 5 hương, sô-cô-lơ, kẹo mút, trà sữa và đủ loại đồ ăn vặt cũng đã chất đầy một xe tải. Tôi không khỏi giơ ngón tay cái thán phục. Tôi chỉ vào con lợn con trong lòng cô ấy, hơi thắc mắc. Cái này để làm gì? Nuôi cho vui khi buồn chán, làm thú cưng giải trí. Thẩm Nặc trả lời một cách nghiêm túc. Nghe cô ấy nói vậy, tôi ngạc nhiên ra mặt. Chị em ơi, người còn sống không nổi. Cậu còn có tâm trạng nuôi lợn? Thật ra lợn cảnh không lớn được đâu. Và khi chúng ta buồn chán về sau, có thể nuôi như lương thực di động, lợn cảnh rất vui nhộn đấy. Cậu không tin thì lên mạng mà tra. Tôi nhanh chóng mở điện thoại và trình duyệt. Nghĩ ngợi một lúc lâu, tôi bỗng hỏi một câu làm chảy nước miếng. Lợn cảnh có thể làm heo quay được không? Đáp án là được. Tôi liếc nhìn con lợn con còn khá nhiều thịt. Tôi mỉm cười nhẹ. Thôi được rồi, nuôi một con cũng không phải không được. Lát nữa tôi đi mua chút gia vị như thìa lạc, tiêu, hoa hồi. Thẩm Nặc vuốt đầu chú lợn, cười không ngậm miệng được. Ngoan nào, mẹ sẽ đưa con về nhà ngay đây. Về thời gian giao hàng, chúng tôi chọn lúc 11 giờ đêm. Như vậy sẽ tránh bị người khác chú ý. Sắp xếp xong xuôi, chúng tôi lái xe quay lại biệt thự trên sườn núi. Biệt thự nằm trên núi ngoại ông khu vực vòng 5. Trên núi có lá phong đỏ và suối nguồn. Hơn nữa, nhà cô ấy có tấm năng lượng mặt trời, còn có thể kết nối đường ống lấy nước suối trên núi. Điều đáng ngạc nhiên hơn, hà bếp lại được nối liền với một hầm tránh bom. Rất thuận lợi để chúng tôi tích trữ đồ. Dù xác sống có xông vào, chúng tôi vẫn có thể trốn trong hầm tránh bom. Trở lại biệt thự, chúng tôi bàn bạc với nhau, quyết định thay toàn bộ cửa sổ thành kính chống nổ. Không chỉ vậy, chúng tôi còn đặt người lắp đặt hệ thống camera cùng hệ thống báo động. Ngay khi chúng tôi đang thảo luận về việc biến sân sau thành vườn rau, chuông cửa biệt thự đột nhiên vang lên, là bố mẹ tôi lái xe đến đòi tiền. Cửa lớn mở ra, bố tôi phì phèo thuốc lá, nhìn tôi thở dài. Minh Minh, mau trả tiền lại cho mẹ con. Tiện thể với nó, quỳ xuống xin lỗi. Như vậy chúng ta mới nhận con làm con gái. Không thì không nhận cũng được. Tôi giơ cả hai tay ủng hộ cắt đứt quan hệ, được thôi. Nhưng tiền nuôi con bao nhiêu năm, con phải trả lại. Đây là mẹ tôi nổi giận, ngang nhiên lục lọi lấy hết thẻ trong túi tôi, cùng vài trăm tệ tiền mặt, lấy sạch sành xanh, nhìn hành sáu cướp bóc của bà ấy. Tôi không ngăn cản. Vì số tiền 100.000 tệ đã dùng để mua hàng hóa, giờ thì chỉ còn lại một chiếc thẻ trống. Muốn lấy thì cứ lấy đi. Đồ con danh, tao đợi ngày mày quỳ gối xin về nhà. Cầm thẻ đi, bố mẹ tôi quay đầu bỏ đi không ngoảnh lại. Về ngày tận thế, tôi không định nói cho họ. Đừng bảo tôi độc ác. Vì mọi việc họ đã làm với tôi ở kiếp trước, tôi không nhân cơ hội trả thù, đã là lòng tốt lớn nhất của tôi. Tôi và bạn thân không dám chậm trễ chút nào. Tôi định biến sân sau biệt thự thành vườn rau, trồng thêm ít rau xanh, làm chuồng gà nuôi gà đẻ trứng. Ngay cả khi sau này thiếu lương thực, chúng tôi vẫn có thể tự cung tự cấp một thời gian. Tôi và bạn thân tăng cá tích trữ hàng hóa, bạn thân còn tích trữ thêm thức ăn cho lợn, còn tôi lặng lẽ mua thêm gia vị nướng, gia vị ướp thịt heo sữa. Thế nhưng cửa sổ kính của biệt thự vẫn chưa được thay. Sự cố xác sống cắn người đã xảy ra trong thành phố. Video đầu tiên xuất ha do chủ tiệm ăn sáng dưới chân núi đăng tải. Sáng nay, có một cặp đôi đánh nhau trong tiệm. Người đàn ông cắn chết bạn gái. Kèm theo đó là một đoạn video ngắn. Video vừa mở ra, một chàng trai nhào lên người bạn gái mình, từng nhát cắn xé thịt của cô ấy. Trời ơi, hận thù gì mà ghê gớm vậy? Lại cắn chết cô gái ngay tại chỗ. Gã đàn ông này thật quá tàn nhẫn. Con trai ông lão Trương đã báo cảnh sát chưa? Dưới chân núi, mọi người bàn tán sôi nổi. Ai cũng nghĩ đây chỉ là vụ án mạng do xích mích tình cảm. Nhưng tôi và bạn thân lại tái mặt. Bởi chúng tôi biết đây không phải là án mạng bình thường. Đây là dấu hiệu tận thế đã bắt đầu. Điều đáng lo là tuy chúng tôi đã tích trữ nhu yếu phẩm, hưng cửa sổ chống nổ vẫn chưa được lắp. Hiện tại, cửa kính dễ vỡ chỉ cần đập là bể, rất không an toàn.
Phải làm sao đây? Cửa sổ vẫn chưa được thay. Trải qua nỗi kinh hoàng của tận thế, bạn thân ôm chú lợn con, mặt mày tái nhợt. Chúng tôi mua sắm quá nhiều đồ những ngày qua, việc vận chuyển chắc chắn đã bị hàng xóm nhìn thấy. Khi xác sống bùng phát, chúng tôi sẽ trở thành mục tiêu bị cướp bóc hàng đầu. Nghĩ đến đây, tôi vội trấn an Thẩm Nặc, đừng hoảng. Tôi lập tức liên hệ nhà cung cấp, trả thêm tiền để đẩy nhanh tiến độ. Hôm nay nhất định phải lắp cửa kính. Sau khi tôi trả thêm 60.000 tệ phí gấp, Hà cung cấp cuối cùng cũng cam kết rõ ràng, ngày mai sẽ đến lắp đặt cửa kính cho chúng tôi. Sáng sớm hôm sau, trong sự mong ngóng của tôi và bạn thân, cửa kính chống nổ và thợ lắp đặt cuối cùng cũng đến. Đầu tiên là lắp hệ thống cáp giám sát trên tường cao 6 mét. Cùng với camera giám sát 360 độ không góc chết bao phủ toàn khu. Cửa chống trộm thông thường được thay bằng cửa ngân hàng, giống như két sắt ngân hàng. Cuối cùng, toàn bộ cửa sổ trên tầng lầu được thay bằng kính chống đạn dày. Sau một ngày lắp đặt tăng ca liên tục, các công nhân đã thấm mệt. Cuối cùng cũng hoàn thành, nhìn căn biệt thự giờ đây kiên cố như thành lũy. Tôi và bạn thân cuối cùng cũng thở phào nhẹ nhõm. Chú lợn con thấy chúng tôi vui mừng, cũng phấn khích chạy vòng quanh bạn thân. Bạn thân vui vẻ vuốt ve cái mũi chú lợn, cười mãn nguyện. Làm xong những việc này, tôi và bạn thơ lại một lần nữa gấp rút lên đường tích trữ nhu yếu phẩm. Cô ấy lại mua chuồng heo và nhà vệ sinh cho heo. Tôi lặng lẽ lấy dao mổ lợn. Nhân lúc cô ấy không để ý giấu đi một bê, nhân tiện mua vài cây giống ớt để trồng trong vườn rau của tôi. Đến lúc đó, ớt xào lòng heo chắc chắn sẽ rất ngon. Hôm nay những thứ cần mua chủ yếu là đảm bảo an toàn, như ống nhòm, máy bay không người lái, gậy phia, của cầu sắt, Excision Fusic mạnh cùng đủ loại ná cao su và bi sắt, dùng để trinh sát tình hình địch và tấn công từ xa. Đến tối, sự việc zombie cắn người liên tiếp xảy ra. Mọi người lúc này mới nhận ra tình hình không đơn giản, nhưng vẫn chưa cảm thấy tận thế đã đến. Chỉ nghĩ rằng đó có thể là một loại virus mới. Tôi và bạn thân không hề cố gắng nhắc nhở mọi người. Quy tắc quan trọng nhất của tận thế là không được làm thánh mẫu. Thánh mẫu là chết thảm nhất. Vài ngày sau, tôi và bạn thân đã kiệt sức đến nỗi người ngựa lộn nhào, nằm ngả ngớn trên ghế sofa, nhưng lại không hề muốn ngủ. Ninh Ninh, con nhóc chết tiệt này. Mày dám lừa tao bằng một cái thẻ rỗng sao? Ra đây ngay cho tao. Bất ngờ, trong hệ thống giám sát vang lên tiếng đập cửa giận dữ của mẹ tôi. Tôi không muốn để ý đến bà ấy, nhắm mắt lại tiếp tục nghỉ ngơi. Trời ơi, bà cố của con ơi. Đúng lúc này, tiếng hét chói tai của mẹ tôi vang lên từ máy tính. Vừa mới đây bà còn gào thét hung hăng, giờ lại biến thành tiếng khóc thổn thức, đầy sợ hãi và nghẹn ngào. Giang Ninh, mau mở cửa cho mẹ. Mau lên, tôi cảm thấy không ổn. Tôi vội vàng đến trước màn hình giám sát xem xét, chỉ thấy dưới ánh đèn đường vàng vọt, một con zombie đang đuổi theo một bà cô đầy máu. Bà cô chạy được vài bước thì bị zombie đè ngã, phân cổ bị cắn mất một miếng. Ngay lập tức hấp hối. Dưới chân núi, những bà cô vừa nhảy múa quảng trường, giờ đây hoảng loạn bỏ chạy từ phía. Giang Ninh, mở cửa ra. Tiếng mẹ tôi lại vang lên từ máy tính. Trên màn hình giám sát, bà ấy đã sợ đến xanh mặt, hai tay đập cửa liên tục, gào thét, Giang Ninh, mau mở cửa cho mẹ con. Giang Ninh, đừng nhìn nữa, sợ tôi mềm lòng. Bạn thân tôi lập tức tắt màn hình máy tính. Yên tâm đi, tôi sẽ không lặp lại sai lầm đâu. Tôi quay sang nhìn bạn thân với ánh mắt kiên định. Đi thôi, chúng ta đi ăn lẩu. Bạn thân kéo tôi vào bếp. Nước lẩu là dầu bò, đầy ắp những món yêu thích của tôi và bạn thân, thịt cừu, bao tử, huyết vịt, thịt viên chiên giò. Ông Lý. Sao vậy? Đúng lúc này, tiếng hét của mẹ tôi lại vang lên ngoài cửa. Tôi vô thức nhìn xuống dưới tầng. Chỉ thấy dưới chân núi, một ông lão nhảy quảng trường bị cá. Đột nhiên từ dưới đất bò dậy, tư thế kỳ quái như một con rối bị giật dây. Sự cứng nhắc pha lẫn vẻ đáng sợ. Với kinh nghiệm từ kiếp trước trong tận thế, tôi biết rõ ông ta đã biến dị. Mẹ tôi không có ký ức của kiếp trước. Thấy cảnh tượng đó, bà ấy co rúm lại trong góc, la hét thất thanh. Dầm một tiếng lớn. Khi tôi nghĩ rằng mẹ tôi sẽ bị zombie cắn xé đến không còn xương, thì bỗng nhiên có một tiếng nổ lớn ngoài cửa. Bố tôi lái một chiếc xe bán tải, đâm bay con zombie ra xa. Mẹ tôi gần như bò lăn lên xe, rồi xe rồ ga, lao thẳng qua bầy zombie đang tràn tới. Chật, cuối cùng cũng chạy thoát. Thật là may cho họ, bằng không bà mẹ trọng nam khinh nữ của cậu cũng phải nếm trải cảm giác thịt da bị zombie xé nát đau đớn thế nào. Thẩm Nặc nghiến răng nhìn về hướng xe bỏ trốn. Chỉ trong vài phút ngắn ngủi, cổng làng vừa náo nhiệt đã chìm vào tĩnh lặng chết chóc. Chỉ còn lại đám zombie, giống như những hồn ma lang thang trên phố. Nhanh thật đấy, những ngày tăm tối ấy lại đến rồi. Thẩm Nặc ông con heo con, không kìm được thở dài. Đúng vậy, zombie ăn thịt người.
Và những ngày con người ăn thịt người lại đến. Chỉ những ai từng trải qua mới hiểu sự đè nén của thời kỳ đó. Bất an, tuyệt vọng, bất lực. Lúc này, nhóm trò chuyện trong làng cũng nổ tung. Cái gì đây? Là ai trong làng tranh giành 5 múi tỏi mà đánh nhau à? Cậu phía trên bị mù à? Nhà ai mà lại cắn vào cổ người khác chứ? Rõ ràng là bệnh dại rồi. Không có kiến thức thật đáng sợ. Đến cả bệnh dại cắn người cũng có rồi. Mọi người thi nhau bàn tán sôi nổi. Thậm chí có người còn cho rằng bị chúng ta, nhưng không ai nghĩ đến chuyện zombie đã xuất hiện. Dù sao thì ai cũng lớn lên ở làng này. Sau khi bàn bạc, Thẩm Nặc vẫn quyết định nhắc nhở dân làng một chút. Nếu như tận thế đến thì sao? Tôi thấy tốt nhất mọi người đừng ra ngoài, dự trữ thêm đồ ăn và nước uống để phòng ngừa. Ban đầu chỉ là ý tốt, không ngờ lại kéo đến làn sóng chỉ trích. Ha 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 ha, tận thế à? Con bé này, cô chắc xem phim nhiều quá rồi đấy. Chỉ toàn là lời đe dọa hù dọa. Nói như vậy còn dễ nghe. Thậm chí còn có người nghĩ rằng chúng ta mua quá nhiều đồ trước đó là để bán lại kiếm lợi trong lúc hoảng loạn. Con bé nhà họ Thẩm đó, lòng người đều là máu thịt mà. Cùng làng xóm với nhau cả, vậy mà vì chút tiền, cô chẳng còn chút đạo đức nào. Tôi thấy đó, chắc chắn là bị con sói mắt trắng Giang Ninh làm hư rồi. Con bé Giang Ninh đó đúng là nhẫn tâm. Mẹ nó nuôi lớn đến thế, chỉ dùng chút tiền của nó, mà nó cũng ghi thù. Hôm qua nhà họ Giang bị dọa đến sợ chết khiếp. Sáng nay mới lấy lại bình tĩnh, gửi cả chục tin nhắn chửi rủa trong nhóm. Chửi nghe thật khó chịu. Tôi và Thẩm Nặc đã bị chửi đến ngập trong nước bọt. Thẩm Nặc tức đến mức suýt phun máu. Đúng là chó cắn lữ động tân, không biết lòng tốt, mặc kệ bọn họ, không nghe thì để zombie cắn chết đi. Lúc đầu, dân làng còn rất lạc quan, nhưng sau đó, trên tin tức, liên tục xuất hiện vụ zombie cắn người, mọi người bắt đầu trở nên lo lắng. Vài ngày sau, liên lạc với quân đội bị cắt đứt, zombie bùng phát được nửa tháng, nhiều người tích trữ lương thực đã hết sạch, họ bắt đầu chất vấn trưởng thôn. Không phải nói sẽ có viện trợ sao? Sao lâu vậy mà chưa đến? Nhà tôi hết sạch gạo rồi. Đợi không nổi nữa. Sao vẫn chưa có ai đến? Nhà tôi còn đúng một hạt gạo cuối cùng cũng đã ăn hết. Nếu còn chậm nữa, tôi sẽ ra ngoài gặp zombie Nhà luôn. Tôi cũng hết sạch rồi. Còn một đứa con mới 1 tuổi nữa. Rốt cuộc khi nào mới có thực phẩm tiếp tế từ trên trời rơi xuống đây? Các trưởng thôn còn sống sót, họ chỉ có thể cố gắng xoa dịu tâm lý của mọi người, nói rằng viện trợ sẽ sớm quay trở lại. Sau 1 tháng kể từ khi xác sống bùng phát, nhiều người trong làng đã cạn kiệt lương thực. Trong đó có bố mẹ tôi và anh trai cùng gia đình anh. Họ đói đến mức phải gặm vỏ cây để sống. Họ dùng điện thoại của anh trai tôi gọi cho Thẩm Nặc. Giang Ninh, dạo trước con và Thẩm Nặc hay đi siêu thị mua đồ. Chắc chắn còn nhiều lương thực. Dù sao các con cũng không ăn hết được, nhanh chóng mang qua cho bố mẹ chút đi. Chúng ta sắp chết đói rồi. Trong điện thoại, giọng mẹ tôi yếu ớt vì đói. Hưng vẫn mang giọng điệu ra lệnh. Cứ như thể tôi sinh ra đã nợ bà vậy. Tôi bật cười, mẹ đang mơ à? Đừng nói là chúng con không có đồ ăn. Dù có thì dựa vào đâu phải mang đến cho mẹ. Tôi cảm thấy sự vô lý của họ thật nực cười. Không muốn đôi co với họ nữa. Tôi trực tiếp cúp máy. Và ngay lập tức chặn số của cả 3 người họ. Trên điện thoại của tôi và cả điện thoại của Thẩm Nặc. Thế nhưng, vào khoảng 12 giờ đêm, tôi và Thẩm Nặc đột nhiên bị đánh thức bởi tiếng còi báo động chói tai. Âm thanh này là từ hệ thống an ninh báo động. Chỉ khi có người lạ chạm vào hàng rào bảo vệ của chúng tôi thì mới phát ra âm thanh này. Tôi và Thẩm Nặc nhanh chóng chạy tới màn hình giám sát. Quả nhiên, có 3 người đang lén lút trèo qua hàng rào của chúng tôi. Phóng to camera giám sát, hóa ra đó là bố, anh trai và mẹ tôi. Họ đang kéo dây sắt. Bố và anh trai tôi cầm dụng cụ, đang cố gắng cắt đứt hàng rào điện. Mẹ tôi thì đứng bên cạnh lầm bầm chửi rủa. Con nhãi chết tiệt. Đồ lừa đảo, có đồ ăn mà không cho chúng tao. Đợi mà vào được. Không chỉ ăn hết đồ của chúng nó. Ăn no uống say, tao sẽ đánh cho con nhãi đó một trận. Thật không biết điều, đồ vô ơn. Tôi và Thẩm Nặc cuối cùng cũng hiểu ra. Gia đình này khi năn nỉ không được, đã quyết định cướp trắng trợn. Có vẻ họ thật sự đã đòi đến phát cuồng. Thật là không biết xấu hổ đến mức tận cùng. Thẩm Nặc ôm chặt con heo con, tức đến mức muốn chui qua màn hình giám sát, dùng búa đập chết cả 3 người đó. Tôi lắc đầu, đâu cần phải phiền phức vậy. Tôi lấy điều khiển, ấn một nút. Lưới điện lập tức được kích hoạt. Bên ngoài, bố và anh trai tôi lập tức co giật. Trên đầu bốc khói. Giang Triệt, sao vậy? Mẹ tôi không hiểu chuyện gì xảy ra, định đưa tay kéo anh trai tôi. Tôi nhanh tay tăng cường độ dòng điện. Tiếng tách tách vang lên chói tai. Cả 3 người bọn họ giật mạnh, mắt trợn trắng. Mẹ ơi, Giang Ninh còn nhãi đó lắp hàng rào điện. Chúng ta suýt nữa thì bị nướng chín. Giang Triệt vừa khóc vừa run rẩy chạy vào lòng mẹ mình trốn.
như một đứa trẻ sợ hãi. Mẹ tôi tức đến nghiến răng ken két, con nhãi này rõ ràng đã chuẩn bị từ trước. Thế bây giờ làm sao? Tôi sắp chết đói rồi. Tôi muốn ăn, không có cách nào vào được sao? Mẹ tôi độc ác liếc nhìn camera giám sát, thừa lúc đám xác sống chưa phát hiện, bà ta lén lút quay về xe. Thẩm Nặc thở dài. Nếu họ không quấy phá chúng ta, chắc chắn sẽ gây họa cho người khác. Nhìn thấy họ đi về phía khu chung cư đối diện, tôi có linh cảm xấu. Rạng sáng 3 giờ, Thẩm Nặc gọi, Giang Ninh xuống đây, tôi chọn cho cậu con quà lớn 3, không ký này, đầy gạch, vàng óng ánh, béo ngậy. Mau tới ăn. Thẩm Nặc cầm con quà lớn gọi tôi lại. Phải nói rằng đồ ăn là do bạn thân tôi chọn, vừa béo vừa lớn, thịt ngọt dai, gạch vàng béo ngậy. Chúng tôi đang ăn uống vui vẻ thì bỗng nghe thấy tiếng ồn ào từ khu chung cư đối diện. Ban đầu là tiếng đạp cửa, sau đó là tiếng hét khóc của phụ nữ. Các người làm gì vậy? Các người không thể như thế. Anh muốn làm gì? Thả tôi ra. Tôi và Thẩm Nặc cùng nhau chạy ra ban công nhìn sang. Từ vị trí của chúng tôi có thể nhìn rõ mọi thứ, chỉ thấy 3 bóng người mờ mờ xông vào căn hộ của một cô gái sống một mình. Nhìn kỹ lại, đó chính là bố mẹ và anh trai tôi. Có lẽ vì đói quá, họ xô ngã cô gái, cướp sạch tất cả đồ ăn trong nhà. Anh trai tôi thì lười biếng, chỉ biết ăn bám. Còn bố mẹ thì tham sống sợ chết. Họ không bao giờ mạo hiểm ra ngoài mua đồ ăn, nên khi lâm vào đường cùng, họ mới ra ngoài cướp đồ ăn. Họ bắt đầu là người đầu tiên. Những người khác trong khu cũng bắt đầu tìm kiếm đồ ăn, bắt đầu từ họ. Rồi những người khác, cả khu dần biến thành địa ngục còn đáng sợ hơn cả xác sống. Ngày thứ 60 sau khi xác sống bùng phát, nhiều nhóm người đã bắt đầu tổ chức thành băng đảng, đi khắp nơi cướp bóc, đốt phá. Ngày thứ 90 sau khi xác sống bùng phát, thỉnh thoảng vẫn có người đứng trước biệt thự của chúng tôi, cầu xin đồ ăn từ camera giám sát. Tôi thậm chí còn dùng thả xuống một ít vật phẩm cho họ. Giúp được chút nào hay chút đó. 1 năm sau khi xác sống bùng phát, gần như không còn thấy bóng người nào. Dù tôi và Thẩm Nặc vẫn ăn uống vui vẻ, thế giới bên ngoài đã trở nên hoang tàn, chỉ còn lại sự im lặng và lạnh lẽo. Chúng tôi chơi game, hưng việc bị nhốt lâu dài khiến cả hai bắt đầu suy sụp tinh thần. Thẩm Nặc thậm chí còn tệ hơn, cậu ấy mỗi ngày ăn no rồi ngủ. Còn về con trai lớn của cậu ấy sao? Mê mông. Cuối cùng thì chúng tôi cũng đã ăn nó rồi, vì con heo đó ngày càng lớn. Rõ ràng nó không phải là heo cảnh. Cuối cùng, nó còn nặng đến hơn 200 cân. Căn nhà thật sự không chứa nổi nữa. Thẩm Nặc đành đau lòng đưa nó lên vỉ nướng.